thằng Michael lõ này. Giờ này mà trung thu cái gì nữa, nghĩ đi. May dù chứ Michael cái gì. Mình dẹp đi. Đợi anh có lâu không? Dạ không đâu. Anh thấy là mình có hơi trễ không? Dạ không, trời ơi còn sớm mà anh. Còn Ok, sớm. Dạ ok. dạ. Em Ai trai vậy? em trai em. Hẹn hò hai đứa mình mà. Đi chung cho vui. Đi hai đứa buồn lắm. Nope. Ha. Ok. Ok. Đi. Đi.